Mình thưa quý vị khán giả, mà Coleman đang có mặt tại khu phố văn hóa, khu phố 5, hẻm 174 Nguyễn Thiện Thuật, quận 3. Ở đây thì bà con bác mình cũng biết rồi, cái khu này là khu ăn uống rất là nhiều hàng quán ngon lắm. Bữa nào chắc mình phải khám phá cái ẩm thực ở Nguyễn Thiện Thuật, quận 3. Nhưng mà hôm nay thì bà con bác đến thăm nhà của chú Đức, nhà chú Đức ở trong cái hẻm này. Mình cũng chưa có rõ là nằm ở đâu, nhưng mà sáng nay mình đến với thăm nhà chú Đức là để xem cái chú chuẩn bị cho một cái buổi bán hàng của chú như thế nào, rồi cũng chia sẻ thêm với bà con cô bác. Rất là vui mừng chia sẻ với bà con cô bác là chương trình Tiếng Rau 4.0 chú Đức đã nhận lời và sẽ thực hiện ghi hình và livestream tại Maestro Kitchen 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7. Lý do là vì chú bán là chú đi di động, chú đi tới, chú đi liên tục, thành ra là không có cái chỗ nào để chú có thể chưa có liên hệ được cái chỗ nào để chú có thể chú bán được. Thành ra là Coleman với ekip là quyết định là phải làm ở Trần Trọng Cung, ở 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7 vào lúc 18 giờ tối thứ Sáu 1 tháng 4 năm 2022. Bà con cô bác chia sẻ thông tin này rộng rãi để bà con bác đến ủng hộ và giúp đỡ cho chú Đức nha. Chào chị. Hôm nay cái gì nữa anh ở bên ngoài? Dạ em chào anh. Đó, đi vô cái chợ này đồ ăn đồ uống quá trời quá đất luôn, thích lắm. Thế là mình có chương trình gì trong này hả anh? Dạ, đi làm những cái nhân vật Tiếng Rau á chị. Dạ. Dạ. Cái này anh này nhớ trong thì Ôi, mình rất là thích mấy cái chợ hẻm như vậy đó bà con cô bác. Hẻm 174 đường Nguyễn Thiện Thuật. Rồi. Nấu 2 lần. Rồi ekip mình đang ở đâu mình cũng không biết luôn. Bà con cô bác thân mến, đó những cái quán ăn trong hẻm hết sảy không? Đó, bán cái gì bữa nào tôi vô đây tôi quên. Bữa nay là vô đây review một bữa. Đó. Dạ, em chào chị. Chị chè, trời hấp dẫn quá, hấp dẫn quá. Có đủ hết nha, cái hẻm chợ 174 này có đủ hết nha. Dạ. Ủa đây là chợ Bàn Cờ hả chị? Ở đây là chợ Bàn Cờ, đây là chợ Bàn Cờ. Hẻm chợ Bàn Cờ. Đây là cái hẻm chợ. Chào chị. Hẻm chợ Bàn Cờ là một trong những cái hẻm chợ mà lâu đời ở tại thành phố Hồ Chí Minh mình. Ôi, ở đây quán ốc rồi vui quá vậy trời. Quán ốc xuyên. Rồi sáng sớm mà thấy cái nồi ốc mà nhìn muốn. Em đây hả? Em đây hả? Có. Chạy Bàn Cờ. Hẻm này phải không? Đây hẻm 174/51 vào thăm nhà chú. Ôi ơi, cái hẻm này đồ ăn quá trời quá đất luôn, đã thiệt chứ. Dạ, em chào chị. Mình thích đi vô mấy cái hẻm Sài Gòn là vậy đó bà con, vui lắm thấy không? Đó, bà con bác bày bán ra tất cả mọi thứ rất là ấm cúng thân tình. Ủa chết ra đi vừa lố rồi. Thấy cái xe quen quen, thấy cái xe quen quen. Ủa sao cái xe này? Đúng xe đó. Ủa đúng xe đó hả? Ủa sao bên đây là hủ tiếu mì bánh canh nuôi bún miếng? Cái đó bán buổi sáng thì bán ở đây ha anh? Tại vì tôi chơi 9 mấy 10 giờ xuống hết này mấy kia lên. Vậy là buổi sáng bán trong hẻm. Là hủ tiếu mì bánh canh nuôi bún miếng. Cũng giá bình dân hết. Trời ơi, rồi xong rồi là cái buổi trưa anh đi tiếp. Ôi buổi kiếm 100-200 thôi cho nó dễ sống chứ. Rồi dễ thương không? Dạ thôi em cảm ơn anh, mừng quá nghe nói anh đồng ý, cái mừng quá trời quá đất luôn. Khán giả cũng hỏi quá xá luôn, nói chú anh nói Coleman ráng thuyết phục chú. Là anh mua rau muống này phải không anh? Dạ. Chuẩn bị buổi chiều á.
Đây rau muống nè, rau muống để chuẩn bị mấy giờ anh mới bắt đầu anh làm anh? Đang luộc rồi đó. Đang làm cái nồi để luộc. Ủa rồi chị đâu, chị nấu ở đâu? Ủa chị đó, dạ. Đây nè, đây là đó công thức tuyệt chiêu là của chị nè. Chị Đức, anh Đức chị Quế đó. Chị Quế hả? Chị người Huế hả anh? Chị Quế. Ồ chị Huế hả? Em là người Huế. Ồ, người Huế ở đâu ạ? Dạ, Huế ở Quảng Điền. Huế ở Quảng Điền. Dạ. Em cũng người Huế nè. Em cũng người Huế đi. Vậy là anh Đức hồi xưa là đi đâu mà ra tới Huế quen chị vậy ta? Cũng đi làm nghề đó. Ồ. Chỉ vô này buôn bán hàng rong. Cái cô nó sôi rồi nè em. Cái nước cô nó đang sôi á. Dạ anh đi làm nghề rồi gặp ăn uống rồi quen. Dạ. là anh gặp chị ngoài Huế luôn hả? Ở đây đó, ở Sài Gòn. Chị vô đây ở bên Trảng Đan á. Vậy hả? Coi như là mướn nhà bệnh á, ở bệnh. Dạ. Rồi sáng đi bán. Dạ. Sáng đi bán ở chỗ nhà mua quá phụ nữ á, Dạ. Lý Thắng á. Dạ. Đó. Rồi anh đi làm nghề xây dựng. Dạ Gặp rồi. ăn uống rồi mới quen. Là chị bán rồi anh mới quen đúng không? Đúng. Rồi sau này là coi như anh phụ chị bán luôn. Và trước chị bán gì anh? Người chị ngôn tình. Chiều cũng bán cái này, sáng rồi bán bún bò, bún canh. Chị mà làm bún bò là hơi bị dữ đó nha, hơi bị ngon nha. Sao chị không bán bún bò ta? Buổi sáng bán bún bò bộ ngon á. Không, tại mấy cái đầu này có hết rồi. Dạ, mấy đầu này có hết cho nên kiểu dạng mình bán vậy để đừng có cạnh tranh với bà con hả? Dạ. Chứ mình ở trong hẻm nữa. Dạ. Ít khi nào vô khách dạ. vô đó. Anh nhưng mà nhà này mình ấy chưa, mình thuê mình mua lâu rồi. Nhà của bà ngoại để lại. Nhà đời này truyền qua đời kia. Ủa bà ngoại là mẹ chị á hả? Bà ngoại là bà ngoại của anh đó hả? Vậy là nhà anh ở đây mấy đời luôn rồi. Coi như là đúng không anh? Từ chắc đời bà ngoại anh là còn gần 100 năm. Bởi đúng cái chất Sài Gòn luôn mà con bác thân mến. Thật ra là hôm đó mình gặp anh, mình ngồi nói chuyện với anh này, một số bà con mình cũng khán giả cũng nói trời chú ơi, thấy cái chất của chú đúng chất dân Sài Gòn lâu năm luôn. Thì đâu bây giờ phát hiện ra là hôm nay là nhà chú là 3 đời ở đây rồi, hơn 100 năm luôn rồi. Từ đời cái căn nhà nhỏ này là cái căn nhà của trong hẻm này là của bà ngoại để lại. 1-2 năm trước này nó gặp chạy lắm rồi. Dạ. Ở địa phương á, người ta cho tiền sửa lại cho con nhà tình nghĩa đó. Sửa lại đó. Đó thấp lắm xíu rồi. Dạ. Rồi ở địa phương nó cũng hoàn cảnh khó khăn rồi. Dạ. Ở địa phương giúp đỡ tiền bạc để ở phường mình đó hả anh? Dạ. Phường này là phường gì anh ha? Phường 3, quận 3. Đây phường 3, quận 3 luôn. Dạ nói chứ thấy nhà Tươm Tất là cũng nhờ tình thương của địa phương, chính quyền địa phương. Nhưng mà nói với nó cũng nhà nó cũng bé xíu à. Dạ. Tại vì khu này là làm ở một dạ. Thực ra bà con cô bác mình mà những người mà ở thành phố Hồ Chí Minh lâu năm ha thì là mình rất là quen thuộc với cái hình ảnh của hẻm Sài Gòn. Hẻm Sài Gòn nó bé bé xinh xinh vậy mà bà con chòm xóm ở gần nhau đùm bọc nhau dễ thương lắm. Thưa chị tên gì? Dạ, em tên Tuyết. Chị Tuyết hả? Dạ. Em ở Phú Vang. Phú Vang. Dạ. Đấy hả? Nhưng mà nhà em không còn ai ngoài đó. Dạ, đi lâu. Không có ai ngoài đó. Dạ. Quảng Điền. Quảng Điền là cách thủ đô bao nhiêu ta? Cách thành phố nhiêu ta? Đến trung tâm là cỡ khoảng chừng 8 đến 10 cây. Vậy cũng gần hả chị? Dạ, gần. Trời ơi, Huế mà nấu bún bò thì thôi chứ cái xỉu luôn. Hồi xưa còn bán bún bò, bây giờ bán bún bò mà mình đi ngoài đường thấy cũng cái tiền mà. Dạ. Tiền đó bún riêu thì nó sẽ dễ hơn. Dạ.
Cái gì ha, kính thưa quý vị khán giả là hôm trước nói chuyện thì thật ra chú Đức cũng không biết mình, tại chú đâu có coi, đâu có lên mạng đâu, giống như đâu có biết gì đâu. Trời có không đâu anh. Dạ. Thứ nhất là không có thời gian, thứ hai nữa là có rất nhiều các cô chú mà đi bán hàng rong ruổi trên đường phố này đâu có, không có coi, không có thời gian mà cũng không biết xem mà smartphone làm sao, rồi coi YouTube, coi Facebook, nên chú không biết. Nhưng mà bữa chú cũng nói, chú Đức cũng nói thôi tôi đi bán về quen rồi, chú làm rồi nọ này kia thôi, tôi ngại lắm đó. Nhưng mà sau đó thì ekip của Herman là tới thuyết phục của chú, thuyết phục cũng nói tới, chú nói là làm cái này để kỷ niệm. Cái hình ảnh mà một cái chiếc xe, hình ảnh của chú rồi cái chiếc xe đi rong ruổi trên đường phố thì nó làm những hình ảnh mà rất là quen thuộc, rất là xưa cũ. Đó là thật ra nó là những cái nét văn hóa của Sài Gòn đó, của thành phố Hồ Chí Minh, của thành phố mình đó bà con. Thật ra là mình nghĩ là cho nên cuối cùng mình nói cái ý đó thì cuối cùng chú nói thôi làm kỷ niệm. Chứ còn chú thì chú cũng chẳng rồi gì đâu. Dạ, cũng không hy vọng nói tiền không có hy vọng, nói thôi năm nào mấy chục năm nay nó vẫn vậy, dễ thương vô cùng. Và vì là lý do là chú Đức là đẩy xe đi liên tục đó, thành ra là mình không có cái chỗ nào để mình dừng lại để mình bán giúp cho chú, thành ra là cuối cùng cũng thống nhất là sẽ tổ chức ở tại cái 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7, là cái nhà hàng Maestro Kitchen của mình. Phía trước nó có cái vỉa hè rất là rộng, rất là lớn đó. Thì với lại chú bình thường chú bán có 450 tô mà bữa đó nói là bán 200 tô, sao chú nói chú làm sao nổi đó. Thì mình cũng sẽ huy động đội ngũ nhà bếp ra để giúp cho chú nấu theo cái công thức của cô chú nha, chứ không phải là cho nó đúng cái chất lượng mà bà con cô bác mình hay thường ăn. Thì hy vọng rằng là chiều tối ngày 1 tháng 4 2022, đúng ngày thứ Sáu này á, thì vào lúc 18 giờ thì Tiếng Rao 4.0 sẽ ghi hình và livestream ngay tại địa điểm mà Thalaman vừa nói ha, 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7. Bà con cô bác Sài Gòn mình á, thành phố mình, bà con cô bác ai mà mê canh bún, chắc không biết bữa đó sao ta, bữa đó làm một canh bún không thôi đi ha. Được không? Nếu vậy thì mình làm 100 tô canh bún, 100 tô bún riêu nha bà con. Đó, tại vì có nhiều người thì thích không ăn được canh bún nha, lạ vậy đó. Mình thì mình là ghiền canh bún, bún riêu. Mà cái canh bún là nói thiệt luôn á, cái canh bún là đúng kiểu là Sài Gòn á anh ha. Bún riêu thì cũng nhiều vùng miền có nha, cái canh bún là hầu như là mình thấy là rất ít vùng miền. Canh bún là nói tới canh bún là tuổi thơ là học trò là khoái ăn canh bún lắm, trời ơi nhớ hồi xưa. Đồ canh bún với lại mấy cọng rau muống cứ như vậy là quốc tế rồi, đã lắm. Hồi xưa anh còn nhỏ đi học. Dạ. Cứ bán 2-3 giờ chiều là coi như ra mua tô canh bún. Dạ. Với bới ăn tô cơm nguội nữa. Dạ. Vô. Dạ. Dạ. Ăn ngon nhất đó. Dạ. Khoái. Dạ. Dạ mà hồi xưa là ăn là mà cũng không có riêu cua nhiều đâu. Đúng không anh? Vớt chút xíu vậy thôi chứ không có riêu cua mà nhiều đâu. Chị. Bữa gặp anh xong hỏi ủa anh sao, anh là tự tay nấu luôn, nó không, ở nhà chị nấu hết rồi anh đẩy anh đi bán. Ủa, ở đây em thấy này có mấy đứa nhỏ là cháu mình hả anh gì? Dạ. Cháu nội thằng nhỏ. Dạ. Nhỏ chạy để chạy vô. Ở chung nhà luôn hả anh? Ở chung chứ giờ. Rồi vậy là con ở nhà này là giống như tam đại đồng đường luôn hả? Đúng. Coi nhà tổ đó. Nhà tổ luôn. Coi như là hai vợ chồng rồi con cháu ở đây luôn. Đúng. Là con trai anh ở đây với cháu nội luôn. Con gái thì về ở nhà chồng. Rồi cái nhà cái luộc rau nè em. Dạ đây luộc rau. Cái luộc rau này mình cho đây vào xem luộc rau nè. Nước sôi. Dạ. Nước sôi lên cái này cái xác cua mình rửa cua ha. Dạ. Cái xác cua này là mình lượt cái cua qua là mình lấy cái xác này, xong mình đổ cho đây mình nấu lên cho nó sôi, xong mình vớt cái xác này mình bỏ ra.
để mình biết sao không, để luộc cái rau lên cho nó xanh mướt á, cái rau cái màu xanh nó tự nhiên. Dạ. Nên mình để tới chiều nó cũng không có bị, Ôi, thơm quá. bị giang rau nữa. À, cái canh bún á là cái bí quyết cái luộc rau này là khó lắm đó nha. Đây là cái bí quyết. Ủa nhưng mà ai chỉ ai tại cái món này là món của người Nam mà. Nhưng mình có đây nên mình cũng từ từ mình học hỏi. Ồ dạ. Cũng học hỏi từ từ vậy. Ồ. Cái món cái khâu luộc rau này nó quan trọng lắm á. Dạ. Này mình Đúng rồi chứ không là rau nó không có xanh. Phải bỏ vô một miếng một hộp mắm tôm nè. Dạ. Vậy là bữa đó là trưa ngày mùng 1 tháng 4 là mình phải nhờ anh chị qua rồi xong rồi vừa nấu vừa chỉ với tụi mấy đứa nhỏ mình nha. Dạ. Rồi đó mình chỉ bỏ Nguyên một mắm tôm ha, xong mình bỏ vô một muỗng muối ha. À ngay cả lúc mình luộc là cũng có bỏ mắm tôm luôn hả chị? Bỏ mắm tôm vô để cho cái nó thơm. Cái thơm cái rau nước trộn rau. Dạ. Cái cùng rau cho nó thấm cho đó. Dạ dạ. Ồ. Cái này là mình luộc từ từ cái thôi chứ không có luộc nhiều. Dạ. Để cho cái rau cho nó xanh. Cái màu rau nó xanh tức là nó tự nhiên nó đẹp lắm. Chút mình sôi lên là mình sẽ vớt ra thôi, vớt qua thau nước lạnh, xong rồi mình mới vớt ra ngoài rổ. Cái này cái canh bún này nó không có gì khó như cái luộc rau. Dạ. Cái luộc rau sao mà mình giữ cho cái màu rau mà từ mình bán từ trưa tới chiều nó vẫn xanh cái màu rau tự nhiên vậy. Dạ. Con cua thì mình phải đi mua từ sớm, mình về mình giã hay nói chung là cua là mình có mỗi người ta giao sẵn cho mình. Chứ hồi xưa là mình phải giã đúng đó, rồi. Đúng không chị? Em nhớ hồi xưa mà nó nói chung là bây giờ thì làm người ta làm sẵn hết thì cũng sướng. Dạ dạ dạ. Giờ làm cho nếu mà làm thủ công quá không có thời gian để dạ dạ không kịp không nóng nóng dạ. Bây giờ là cái gì nó có mối giao cho mình không, như rau thì ở nhà mình tự bào. Dạ. Cho mình không có mua rau người ta bao sẵn. Rau tự nhà mình bào luôn. Con mấy tuổi? 6 tuổi. Có học lớp 1 chưa? Vô lớp 1 chưa con? Mà giống ông nội y chang à. Đẹp trai ha, giống ông nội ha. Nãy vô đi nhìn không ra cái xe tại thấy để hủ tiếu mì bánh canh. Mình nói ủa chắc cho lộn xe rồi. Xong mấy đứa nhỏ kêu dừng lại. Dạ em chào anh, em chào chị với anh lộn. Không cái khu bàn cờ này đồ ăn nhiều lắm nha, bao nhiêu năm nay. Đúng rồi, chưa giờ luôn á. Đó, đây anh thì lặt rau thơm, chị thì chỉ bào rau muống. Trời ơi. Cũng cực lắm anh ơi, vừa bán rồi vừa tánh thủ cũng làm không vậy á. Dạ. Vừa bán rồi cũng tánh thủ mình làm được cái gì làm buổi sáng vừa bán vừa làm vậy. Dạ. Dạ. Tự ở nhà mình rau tự ở nhà mình bào nó sẽ ngon hơn. Dạ. Cái rau mình mua ở chợ về thì nó không có ngon bằng rau ở nhà mình bào. Dạ. Dạ. Rau mình bào thì nó chắc ăn hơn. Bào rau muống này không dễ đâu nha mình nhớ ở nhà bào mỗi lần bào với bà xã la hoài luôn. Nói chung là có cái gì khó chứ chỉ có mình chỉ có kiếm chi là được hết trơn à. Dạ. Cái gì cũng mình kiếm chi lấy ra cái gì nó cũng dễ. Dạ. Rau của mình là mình mua về cái rau này là rau ăn chứ không phải con ở chợ người ta bán á. Dạ, dạ. Cái cọng rau bao nó rất là dai, còn rau ở nhà mình mua về cái rau này rau ăn á. Dạ. Mình về mình lựa cái cọng nào lớn thì mình bao, còn cái cọng nào nhỏ thì mình cắt ra mình luộc mình làm canh bún. Nhưng mà cái tiêu chuẩn rau là rau nó phải non phải không chị? Dạ, đúng không? Chứ rau già nó ăn nó dạ. Mà cái rau của mình bao ăn thì nó sẽ giòn hơn, còn cái rau mà người ta bao máy á nó không có ngon. Đúng, bao máy thì nó có lọn nó nhưng mà cái rau nó dai lắm. Dai lắm. Cái rau nó nhuyễn hơn cái rau của mình mà những cái rau nó dai lắm.
Thế nào mà con mình xem cái đó, cái rau mà bào tay nó ra như vậy nè. Đó, có thể nó không có nhìn cảm giác nó không có đẹp như là cái rau bào máy đâu, bào máy nó đòn nó có lọn lọn nhưng mà ăn này rất là ngon. Ngon và nó giòn. Dạ. Nó mềm cái rau nữa. Nó giòn mà nó mềm, còn cái kia là nó giòn mà nó cứng. Dạ. Đúng là Đúng rồi, em thì đây chị đem qua. Chào con. Ở đâu chú bưng qua cho con? Ở đây là ở đâu? Hả? Shop gì? Đi đi đường nào chú chỉ chú bưng cho. Dắt chú ra đi, chú đi bưng, chú làm nháp thử coi. Shop yên đi. Đi Trong đây hả? Shop yên đi hả? Rồi để chú bưng. Dạ, bưng luôn. Bưng giá gấp đôi nha. Chú con anh bưng là giá gấp đôi nha. Vô hẻm là vui thiệt, nhận nhiêu. Cái thương quá. Đây, rồi cảm ơn chị. Chị chắc chị nhỏ hơn anh mấy tuổi hả chị? Em nhỏ hơn anh tới 8 tuổi. 8 tuổi, vậy là chị chắc cỡ tuổi của mình rồi. Chị sinh 70 mấy hả? 71? 70 hả? Ủa, vậy là chị nhỏ hơn mình 1 tuổi, mình 69. Đây, cái cũng chuyện này cũng ngôn tình lắm nha. Hồi xưa anh đi làm anh làm hồ xong rồi thôi em chỉ có anh đi bán chứ xong anh đi ăn tiếp rồi quen luôn. Nhưng mà bán lúc đó là chị bán một chỗ hay là chị đi em cũng gánh vậy thôi đó xưa. Gánh hả? Xưa bán gánh. Ồ. Dạ. Em hồi xưa là bán ở đối diện nha, bán có phụ nữ á. Dạ. Em bán buổi chiều em hay ra đó bán đó. Nhưng mà ảnh đâu phải lúc nào anh cũng làm hồ đó đâu. Không có làm hồ nhưng đi qua gặp một lần thôi. Qua một lần cái ăn cái qua tới hoài luôn. Chắc ảnh ăn chắc cũng phải mấy năm mà chị mới gật đầu đúng không? Dạ. Cũng phải đóng hùi dữ lắm, đóng hùi chết dữ lắm rồi mới ấy được chứ, mới cua được chứ đâu có dễ. Dạ. Mấy năm anh Đức. Giờ anh 61, 62 rồi chị là 52. Bao nhiêu lớn nhau 8, 9 tuổi mà thấy hai người cũng không vui vẻ tình lắm dù không nói ra. Nói chung lại thì cũng thì tâm đâu ý hợp với nhau cái đó mới. Dạ. Đó, giờ tới phiên anh luộc nè. Con có ra tới con. Con đi ra đừng xét. Một trong những cái điều mà Colorman muốn truyền tải trong cái chương trình Tiếng Rao 4.0 đó, nó không chỉ là chỉ làm về mục đích là nhân văn thiện nguyện, mà ở đây á, bà con cô bác mình có thể nhìn thấy những cái nhân vật của Tiếng Rao là hầu hết là các cô chú, các anh chị đều rất là yêu thương cái việc mình làm, đam mê, nếu mà không nói là đam mê cái công việc mình làm. Đó, mà mình nói thật sự là nếu mà không có đam mê, không có yêu cái nghề của mình thì chắc chắn là làm chắc mình nghĩ chừng 1-2 năm là quá rồi, không thể là nào mà có thể đi suốt một cái quãng đường khoảng gần 20 năm, ngày nào cũng như ngày đấy. Và buổi sáng thì mình thấy anh cũng làm quần quật luôn chứ không phải anh nằm nghỉ ngơi rồi trưa anh mới đi bán, sáng anh cũng phụ chị từ sáng sớm. Thiệt chứ đàn ông giờ kiếm đâu ra trời. Phải không đi? Rồi người kiếm đâu ra người như chú Đức thiệt.
phải ý với chú đúng không? Nói đàn ông mà đẩy xe đi bán rồi nhìn nó xúc động lắm. Không phải là mình nói là phụ nữ là đó là trách nhiệm phụ nữ, nhưng mà thường mình thấy những mà người bán hàng đường phố rồi thường là các cô rồi các bà, các chị nhiều hơn. Thông thường người đàn ông người ta ít có chọn một cái nghề làm cái kiểu đó, thường người ta làm những cái việc nặng hay là họ làm những cái việc ấy, còn chịu khó mà đẩy xe đi rồi bán dọc đường thì đúng là thưa quý vị khán giả là thật sự. Và thấy chú thấy ảnh rất là sảng khoái, vui lắm nha, cười vui vẻ chứ chẳng có thấy một cái gì giống như là chịu đựng. Cái đó là cái điều mà rất là đáng quý của các nhân vật tiếng Rao 4.0 mình. Đó, hôm nay thì kính thưa bà con cô bác, là hôm nay sáng nay là sáng 30 tháng 3, ngày mai là 31 tháng 3, rồi ngày kia là ngày 1 tháng 4, thì còn 2 ngày nữa sẽ đến cái ngày chính thức ghi hình và livestream chương trình Tiếng Rao 4.0 tại 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7. Thì comment cùng với ekip tranh thủ đến để quay những cái hình ảnh tư liệu, cái cách của cô chú cũng chuẩn bị cho một cái buổi bán hàng như thế nào, và cũng vô tình phát hiện ra là cô chú buổi sáng còn bán thêm cái này nữa, có nghĩa là phải thức dậy từ rất sớm. Đó là chú thì đi bán tới 9-10 giờ mới đẩy xe trở về. Dạ vất vả lắm, vất vả nhưng mà vẫn luôn luôn lạc quan và yêu đời. Đó là cái điểm mà mình cảm thấy mình rất là kính phục chú Đức. Hy vọng rằng là bà con cô bác mình ở thành phố Hồ Chí Minh, ở Sài Gòn mình, vào lúc 18 giờ tối ngày 1 tháng 4 năm 2022, tối thứ Sáu này, chúng ta tranh thủ đến 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7, ở Maestro Kitchen. Đó là nơi sẽ diễn ra cái buổi bán hàng. Và nếu bà con bác không đến được thì bà con bác có thể giúp dùm cho Coleman bằng cách chia sẻ cái thông tin này đến đông đảo rộng rãi công chúng để mọi người có thể xem và ủng hộ cho chú. Cái nước hả anh? Dạ. Qua được. Hả? Dạ anh cứ đi ra. Dạ. Số 12 ghi nước nha ơi. Không có. Đi hả? Không. Dạ, xin gửi lời chào tạm biệt đến quý khán giả, và có lẽ là trưa mai mình cũng sẽ trải nghiệm 1 tiếng đồng hồ mình đi với chú. Mình sẽ đi với chú trong cái buổi trưa chú bán hàng sao, chú đẩy cái xe đi như thế nào. Thường là đẩy xe từ đây ra đây hả chị? Dạ, không, em đi đường này hả? Ồ dạ, mình sẽ đi với chú thử 1 tiếng đồng hồ hoặc là 2 tiếng đồng hồ xem là buôn bán mà đi mà gọi là bán canh bún riêu chạy kiểu này, đi 2 tiếng bán được bao nhiêu tô. Dạ, hy vọng là mai mình sẽ mặc đồ rất là nổi để bà con bác nhìn thấy. Dạ, hẹn gặp lại bà con bác nha. Bà con bác xem cái này xong bà con bác nhớ đón xem livestream Coleman đi trải nghiệm với chú, và đặc biệt là cái buổi một lần nữa buổi ghi hình và livestream Tiếng Rao 4.0 chính thức để giúp đỡ cô chú sẽ diễn ra vào lúc 18 giờ ngày 1 tháng 4 năm 2022, tối thứ Sáu này tại Maestro Kitchen, 40 Trần Trọng Cung, phường Tân Thuận Đông, quận 7. Cảm ơn bà con và bác đã xem được video này, và thật sự mình rất là vui, mình rất là lo chú từ chối, nhưng mà cuối cùng là cũng cố gắng thôi, cố gắng thuyết phục chú và nói chú là để lại kỷ niệm cho cái chương trình Tiếng Rao là chú đồng ý tham gia. Cảm ơn các bạn. Vậy hả? Cái đây có nước tương với lại một chai nước mắm 10 bộ nhỏ. Dạ thưa anh em gửi biếu anh nước tương với gạo với nước mắm nè, canh em nước mắm của em nha. Dạ em gửi chị cái canh nước mắm của em chị bán á. Dạ. Nước mắm của em sản xuất luôn. Dạ, gạo của em sản xuất, dạ nước tương thôi có một chút quà. Cái ngày thứ Sáu là mình chuẩn bị đồ bên này hết, mình giống như rau rán rồi mình cắt rồi hết, mình cũng được. Dạ, để có gì tụi em tính, bán này tụi em sẽ phơ. Dạ, cái phần nguyên liệu để tụi em lo cho. Giờ chị cần mua cái gì thì mấy đứa nhỏ nó đi cùng với chị, tại vì mình nấu tới 200 tô lận. Không, cái đó để em biết, chị biết được hả? Dạ. Em làm em sẽ tính thì, ra. Thì Miri nó lo thêm cái gửi cô chú thêm cái tiền nguyên liệu á. Đúng rồi. Mình sẽ gửi cho cô chú để cô chú mua họ. Để cô chú khỏi phải lo gì hết. Rồi bên kia thì nguyên cái đội nhà bếp em nó sẽ vào nó nấu phụ.
Dạ. Dạ. Bây giờ mình qua bên đó mình nấu nước lèo. Dạ, em nghĩ mình qua đó mình nấu nước lèo thôi. Dạ. Bên Dạ. rau rán thì mình sẽ chuẩn bị giống Dạ. mình lặt rau bao Không rau không, mình chị đưa qua anh đó tụi nó phụ chị luôn, Dạ, nói nó chung là khỏe. sáng đó cô chỉ cần chuẩn bị đủ nguyên liệu thôi, mình rau bực qua bển bắt đầu mình hẳn làm hết, lặt rau rồi qua bên sắc đó thịt làm. hay gì đó thì qua bển mình làm Dạ. chung ở bển hết. Dạ, làm chung ở bển cho vui, có cái đội các bạn đông lắm. Dạ, là bên mình phải đem nồi niêu của mình. Dạ. Bên đó có nồi luôn chị. Dạ, tụi em sẽ chuẩn bị thêm là nồi luôn. nồi cũng mình phải cần đem nồi qua luôn. Không. Dạ không chú cứ đem theo hai cái nồi. Hai cái nồi đó. Dạ. Dạ. Hai cái nồi bình thường. Tại vì cái nồi đó mới lọt vô cái xe này. Đúng rồi. Đúng cái rồi. nồi của mình đi. Đó, cái quan trọng là cái vòng tròn. Không thì trong kia nó sẽ chuẩn bị các cái nồi lớn này nó đổ nước vào thôi. Dạ. Tại vì mình thấy hết nước. Có thể là nấu Là mình Nấu sẵn luôn. dạ. Dạ. Của mình, Dạ, dạ, nồi dạ, này dạ. thì mình đem đi để Không, mình cái nguyên cái toàn bộ cái set này là mình phải mang đi nè. Đúng không? Tại vì cái set này là chú mỗi ngày chú đi. Dạ rồi. Thành ra là mình phải giữ cái đó hình ảnh đó cho nó đẹp. Dạ. Còn cái kia thì tụi em chuẩn bị thêm mà qua đó tiện lắm. Nói chung là nó thau rổ sàng. Dạ dạ, bên đó nhiều lắm chị, tại vì nhà hàng mà, nhà hàng lớn thành ra là dạ. Phải chân phải chuẩn bị nó như nào. Dạ, cho nên em mới sợ, tại vì mình bán cái này mà mình đứng chỗ nào nó ngoài đường mình làm không nổi, Đúng rồi. không có người phụ rồi mình gây ách tắc giao thông. Dạ. Và nhất là gây ách tắc giao thông này nọ này kia người ta nói. Dạ. Thì em cũng làm bên chỗ cái nhà hàng em mấy lần rồi. Dạ, giúp cũng mấy nhiều nhân vật lắm rồi. Dạ. Dạ. Còn nếu mua đồ thì để em phải tính trong Dạ. cái mình phải nhấn lên trong cái thử mình đồ mình. Dạ chị cứ tính đi rồi có gì. Phần đi bên kia thì mình Dạ. nhấn lên bao nhiêu phần đó thì Dạ. mình phải nhấn lên. Dạ. Dạ dạ. Thì cái đó mình lo cho cô chú luôn nha, để cô chú coi như khỏi phải suy nghĩ. Khỏi suy nghĩ mà cái đó mình cứ chủ động luôn. Cứ gửi tiền cho cô chú đi chợ búa rồi xong thì thôi nhé. Rồi. Còn cái buổi bán hàng á thì em chắc chắn là không dưới 40 triệu. Dạ. Dạ, tại vì thì chương trình này thì em cũng muốn dạ. làm trải nghiệm ra thì trước mắt thì Dạ. bên chương trình thì giúp đỡ được nhiêu thì gia đình đỡ được bao nhiêu. Dạ. Nhưng cũng muốn trải nghiệm ra để cho biết. Vui. Dạ. Không, tại vì cái hình ảnh đó gì, tại Dạ. em nói cái này nó rồi mai mốt và sau này con cháu mình đâu có còn thấy được mấy cái hình ảnh mà nó cũng nguyên cái hẻm này ai cũng hâm mộ lắm, cũng trong lắm. Cũng nghe nói vậy cũng dạ, cái này là cái dạng ẩm thực đường phố của mình. Dạ. Mà nó là một cái nét văn hóa của thành phố mình, nó riêng, còn cả nước mình nói chung ở đâu cũng có. Nhưng mà mới đâu biết tới lúc nào đó mà giờ không có còn những gánh hàng rong, không còn những cái người buôn bán vậy. Rồi cho nên là em muốn lưu giữ lại thành những cái kỷ niệm đẹp của thành phố mình. Dạ. Cho nên là đó, mục đích chương trình nó vậy thôi. Với lại thông qua những cái nhân vật giống như anh chị, hầu hết các nhân vật mình có nhiều người lớn tuổi lắm, 90 tuổi cũng có. Đúng rồi. Nhưng mà họ rất là lạc quan, rất là độc lập. Không thì có... nói chung lại giống như em vợ chồng em làm cũng nói chung là giàu có nhưng xong ngay 2 bữa. Thì đó thì cũng vậy, có cái giờ cũng con thì con nhỏ mới học lớp 8 thôi. Để cho mấy thế hệ sau nó học hỏi. Dạ, con trai thì con người lớn toàn là dạ. Làm để nuôi con cho nó học hành cho tới bến vậy thôi. Dạ. Đó, hầu hết các cái nhân vật của Tiếng Rao đều vậy đó, mặc dù là đã quá tuổi lao động. Dạ. Nhưng mà hầu hết các cô chú anh chị đều là cứ cố gắng làm gì để phụ cho con cho cháu đó, được thêm đồng nào hay đồng đó, lên để cho con cái cho nó học, cho để nuôi con cho nó học tới bờ tới bến vậy thôi. Dạ. Dạ. Bây giờ thì nó mới học lớp 8 mà. Dạ. Dạ. Đó, luộc rau xanh chưa? Đã chưa? Thôi coi đóng. Ủa rồi bưng cái tô kia đi chưa? Dạ em bưng đi luôn rồi. Trời ơi, tính qua anh vừa phá chút xíu mà không kịp. Ra ngoài chợ nó có nhiều người nhìn lắm á. Anh nói bưng ra chợ nó đi ra qua quay đi phá. Dạ. Thôi chắc là trưa mai nha, trưa mai em qua em đi anh một đoạn để em trải nghiệm. Trưa mai. Dạ trưa mai. Trưa nay là không có đi. Dạ thì trưa mai anh vẫn bán mà đúng không? Dạ, vẫn bán bình thường dạ. Thế nếu giống vậy thì anh cỡ khoảng chừng 1:30 hoặc 2 giờ anh qua cũng được, 2 giờ đi. Tại vì trưa mai thì em đi em livestream để cho nó gần cho người ta nhớ. Dạ. Hôm nay mình làm nữa sợ sớm quá. 2 giờ đi cho 1 giờ đi thì nó còn nắng quá thì anh đi sợ. Dạ, không. Anh cứ thoải mái, trời ơi, em dữ lắm, đi cho em đi 12 giờ trưa. Anh đi có đúng 1 giờ đấy, 1 giờ anh qua đi là 1 giờ qua tới đây. 1 giờ ở đây là anh đi. Anh cứ đi đúng cái giờ của anh mà em đi. Đó. Em qua đây em đi cũng anh thôi, bình thường. Trời, em nhỏ cũng buôn gánh bán bưng mà nên em rành lắm. Nên cũng chẳng có sợ, vậy là mình cũng đen sẵn rồi, nó đen thêm một chút cũng đâu có sao. Nó đi để cho bà con bán người ta nhớ tới ngày thứ 6 chứ không người ta quên. Dạ. Dạ thôi chắc đến thăm anh chị nha, em xin phép nha. Dạ, em xin phép em đi công việc của em rồi. Dạ. Em cảm ơn anh
nhiều. Dạ. Mặt là cảm ơn anh trước. Mà mình còn can nước mắm nữa sao, gửi qua thêm cho chú để cô chú chiết ra, muốn cô chú bán hàng thêm nha. Dạ. Rồi. Thấy cái rau, thấy con rau xanh, Rau xanh mướt luôn kìa. Wow. Rau thấy xanh không, ngon không? Đó, con rau này ha, nó dự con rau nó xanh tới chiều luôn đó nha. Cái này là nó giờ vậy ha, mình làm vậy ha, cái con rau nó xanh mà nó mướt không? Đó, chỉ có là cần nữa ha. Cái sắc cua với mắm tôm với ruốc thôi, với lại muối thôi, chỉ có cần với đó, với liệu với lại luộc rau với đó thôi. Nó không có cần cái gì trong tâm này hết, mà còn rau nó dự con rau nó xanh tự nhiên. Dạ. Đấy, bán hàng bình dân mà rất là có tâm. Có cái tâm. Dạ đúng rồi. Đó, mình làm cái gì phải có cái tâm, mình làm nói chung là mình xong mình ăn được. Dạ. Mình bán người ta được, còn mình làm kiểu giống mình làm để mình bán lấy tiền không có cái tâm thì nó không có được cái gì hết trơn á. Dạ. Ngày mai chừng 12 rưỡi em qua đây. Dạ.